kênh Hoàng Thiên Long. CC là nơi chia sẻ những thủ thuật, mẹo hay và kiến thức hữu ích về máy vi tính dành cho mọi người, từ người mới bắt đầu đến người dùng nâng cao. Tại đây, bạn sẽ tìm thấy những hướng dẫn chi tiết, dễ hiểu, giúp tối ưu hiệu suất máy tính, khắc phục lỗi thường gặp và khám phá nhiều tính năng thú vị trong thế giới công nghệ. Nếu bạn yêu thích công nghệ và muốn chiếc máy tính của mình ngon lành hơn mỗi ngày, thì đừng ngần ngại nhấn nút đăng ký subscribe và bật chuông thông báo nhé. Kênh của mình mới được lập, số lượng đăng ký còn rất ít, cho nên mỗi lượt đăng ký của bạn sẽ là động lực to lớn để kênh tiếp tục chia sẻ thật nhiều nội dung hay và bổ ích hơn nữa. Mình xin chân thành cảm ơn các anh chị và các bạn đã ủng hộ kênh. Trân trọng. Trong video này mình sẽ hướng dẫn các anh chị các bạn chúng ta tải và cài đặt cái phần mềm Office 2024. Thì có thể nói rằng trước đây để tải được các bản cài đặt phần mềm Microsoft Office thì chúng ta rất dễ tìm. Chỉ cần lên ngay trang chủ của Microsoft thì chúng ta sẽ tải về cái bản Office. Tuy nhiên thời điểm hiện nay thì khi mà Microsoft nói ra phiên bản là Microsoft 365 thì phiên bản này hầu như chúng ta phải mua, dành cho có được có nhăn nhưng mà chúng ta phải bỏ tiền chúng ta mua với cái giá tiền rất là cao. Chỉ đăng ký theo tháng, theo năm, tốn phí rất cao. Ví dụ chẳng hạn đây nè, người dùng cá nhân một năm mà chúng ta phải tốn khoảng 2,1 triệu, cả gia đình thì khoảng 2,6 triệu, còn có cao cấp hơn thì khoảng 5,1 triệu. Cái chi phí nó hơi cao. Do vậy thì chúng ta thông thường có nhu cầu là chúng ta sẽ sử dụng gói trả phí một lần. Nếu vậy chúng ta phải tìm được những cái bản Word cũ, chẳng hạn trước là chúng ta hay xài Word 2007, 2010, 13, 16, 19, 21 và 24. Nhưng mà khi chúng ta lên trang chủ của Microsoft thì khi mà chúng ta nhấp vào cái đường link thì đa phần nó chỉ dẫn về hết là Microsoft 365. Chúng ta không tìm được cái file để chúng ta cài đặt apply ở trên trang chủ này, hoặc nó giấu rồi chúng ta tìm cũng rất khó. Khi mà chúng ta chọn này, nó đều nó dẫn về là nâng cấp từ phiên bản cũ lên 365. Như vậy chúng ta sẽ rất khó khăn trong quá trình sử dụng của mình. Thì trong clip này mình sẽ hướng dẫn các chị các bạn chúng ta tải và cài đặt cái phiên bản cũ hơn của Microsoft Office, bao gồm cái phần mềm Word, Excel, PowerPoint mà chúng ta hay xài đó. Cách thực hiện như sau. Đầu tiên chúng ta sẽ lên mạng, chúng ta tìm được cái file ISO để cài đặt Office. Tìm phiên bản chúng ta có thể chọn 21 cũng được, 24 cũng được, 13, 16, 19 cũng được. Nói chung phiên bản nào thì chúng ta cảm thấy ok chúng ta dùng thôi. Mà các phiên bản về sau thì cái dung lượng nó càng nặng, máy đây chúng ta đòi hỏi cái cầu hình nó tương đối mà chạy ok. Sau khi chúng ta tải được cái file cài đặt của Office về máy thì chúng ta sẽ tiến hành giải nén ra. Sau khi giải nén thì chúng ta sẽ được file setup như thế này. Đầu tiên muốn cài đặt phần mềm chúng ta nhấp file setup lên, chọn ở trong mở cũng được, mà thông thường thì mình hay chạy dưới quyền quản trị của hệ thống. Hiện thông báo lên chúng ta chọn yes. Phần mềm sẽ mở lên và tiến hành cài đặt cho chúng ta. Đối với cái bản của Excel trước đây chúng ta phiên bản 19, 16 hoặc mấy bản thấp hơn á, 13 rồi á, thì khi mà chúng ta tiến hành cài đặt chúng ta có thể tùy chọn cài phần mềm nào hoặc là không cài phần mềm nào. Tuy nhiên cái phiên bản sau này á, thì đa số nó tích hợp sẵn luôn. Chẳng hạn nguyên bộ Office đi, nó có 10 cái phần mềm trong đây thì sẽ mặc định là nó cài hết 10 luôn, chứ chúng ta không thể chọn là cài được cái nào chúng ta bỏ cái nào. Quá trình cài đặt nó diễn ra cũng tương đối nhanh. Chúng ta chờ chút xíu để hệ thống nó tự nó load file. Cái ưu điểm mà chúng ta tải được cái file offline là tải cái file cài đặt về máy so với cài trên mạng thì khi mà chúng ta cài trực tiếp về máy nó sẽ nhanh hơn. Chúng ta cứ tải cái file về hệ thống tự load. Còn một số phiên bản mà chúng ta phải cài trực tiếp vào mạng, chẳng hạn như Microsoft Office 365 mà chúng ta không có được cái file apply thì bắt buộc chúng ta phải tải trực tiếp trên Microsoft về. Thì như vậy nó sẽ tốn thời gian, như là chờ đợi quá trình cài đặt chúng ta sẽ lâu hơn. Cái này chúng ta cứ tải cái file cài đặt về, chúng ta chọn lên thôi. Quá trình cài đặt nhanh hay chậm mà tùy thuộc vào cái hình máy của chúng ta chịu khó chờ trong chút xíu.
Ở đây mình sẽ không có tua mà để cho máy nó tự đặt từ đầu đến cuối để cho các anh chị các bạn chúng ta tiện theo dõi. Như vậy là xong ha. Hệ thống nó đã báo là nó cài đặt thành công ha. Nó đã nâng lên Microsoft Office 365 luôn. Có lẽ khi mà chúng ta cài phần mềm Office nó sẽ đưa sẵn vào cái phần của Microsoft 365. Như vậy là chúng ta đã thành công cái bước cài đặt Microsoft Office. Hệ thống tiếp tục báo đã cài đặt thành công. Bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra lại cái nó đúng chưa. Chúng ta mở setting lên, chọn app, chọn cái install app, kéo xuống phần Office. Đây, ở trong máy tôi nó đã có sẵn Office 2021. Sau đó tôi cài thêm cái bản Microsoft Office phiên bản năm 2004 ha. Như vậy là chúng ta đã cài đặt thành công. Sau đây tôi sẽ test chạy thử một hai cái phần mềm trong cái bộ cài đặt này. Đây, sau khi cài xong chúng ta sẽ mở đây phiên bản 2004, load lên rất nhanh. Nói chung giao diện nó cũng tương tự như mấy phiên bản trước thôi, chỉ nâng cấp một số tính năng. Tương tự 24 chạy load rất nhanh, Trên đây tôi vừa hướng dẫn các anh chị các bạn chúng ta cài đặt thành công cái phần mềm rất phổ biến Microsoft Office Word Excel để chúng ta thuận tiện trong công tác văn phòng của chúng mình. Xin cảm ơn các anh chị các bạn chúng ta đã theo dõi video.